Bài thơ Những cánh hoa, tác giả Nina Nguyễn, diễn ngâm Mạnh Hùng. Nụ hoa mới nhu lướt nhẹ một cánh cung bầu trời, xôn xao cánh bướm bay chơi vơi, mang theo làn gió nhẹ những tin của buổi sáng đẹp đẽ từ trái đất tới bầu trời xanh. Tới khắp nơi không gian trong lành, những ngôn ngữ dịu dàng khó tả. Hoa lá dịu êm vút ve từng hơi thở, trước cả khi nở những đoá hoa xinh. Đưa hương thơm một chút của chính mình, cho thanh thoát những bộn bề cuộc sống. Muôn sắc thắm đua chen sinh động, cánh hoa xòe rạng rỡ ngất ngây. Người họa sĩ đã vương bóng nơi đây trong ánh ban mai.